Bố, cho con mượn bể cá nghịch tí đi. Từ từ, đợi bố dùng xong đã con dai. Úi cha, tận hưởng theo kiểu này cũng thích thật. Mấy con cá này sức đề kháng kém quá. Sao mà chết hết thế này? Thôi bố đưa đây con xử lý cho. Mẹ ơi, bố thèm ăn cá. Làm món cá chiên đi mẹ. Có mỗi mấy con loe ngoe thế này thì ăn kiểu gì? Thôi để mình bố ăn sướng mồm. Ái chà, cá hôm nay sao mà thơm ngon đậm đà thế nhờ? Đây là đám cá rỉa chân thối cho bố hồi sáng đấy. Còn nhớ bố thích ăn cá nên đã giữ lại đấy.